Những trùng hợp kỳ lạ nhất trong lịch sử, các sự kiện trùng hợp dường như không có một nguyên nhân chung. Tuy nhiên, những lời giải thích về chúng có thể mang lại sự thú vị. Những sự trùng hợp đầy ám ảnh trong lịch sử thế giới. Vụ nổ Chelyabinsk trên bầu trời Nga. Ngày 15 tháng 2 năm 2013, một tiểu hành tinh bay vào bầu khí quyển trái đất trong khu vực Ural phía nam nước Nga, sau đó phát nổ. Sự kiện này được chứng kiến bởi hàng ngàn người và nó trở thành vụ nổ thiên thạch lớn nhất được biết đến kể từ khi sự kiện Tunguska xảy ra năm 1908. Vụ nổ tạo ra ánh sáng chói lòa hơn cả mặt trời, sóng xung kích được cảm nhận bởi người dân trên khắp khu vực. Năng lượng của vụ nổ tương đương với 20 đến 30 quả bom nguyên tử sử dụng tại Hiroshima, Nhật Bản. Có khoảng 1.500 người bị thương và 7.000 ngôi nhà bị hư hại. Thiên thạch làm mặt đất nóng lên, thành phố có mùi thuốc súng sau vụ nổ. Khoảng 16 giờ sau vụ nổ, tiểu hành tinh khác có tên là 2012DA14 bay ngang qua trái đất với khoảng cách 27.700 km. Các nhà khoa học cho biết hai tiểu hành tinh có quỹ đạo khác nhau đáng kể. Sự kiện chúng tiếp cận trái đất gần như cùng lúc rất hiếm gặp. Đồ vật Chris Benoit và Wikipedia. Tháng 6 năm 2007, đô vật chuyên nghiệp Chris Benoit giết toàn bộ gia đình của mình trước khi tự tử. Benoit là một thành viên nổi tiếng của World Wrestling Entertainment. Anh này bóp cổ vợ và con trai 7 tuổi của mình chết ngạt, sau đó treo cổ theo. Một số người cho rằng anh đã trải qua cơn thịnh nộ do nghiện rượu nặng hoặc bị tổn thương não. Tuy nhiên, có một sự trùng hợp kỳ lạ. 14 giờ trước khi cảnh sát phát hiện thi thể của Benoit và gia đình, trang Wikipedia tiếng Anh đã đề cập đến cái chết của người vợ Nancy. Chris Benoit đã được thay thế bởi Johnny Nitro trong trận đấu vô địch thế giới ECW tại Vincennes. Benoit không đến được do các vấn đề cá nhân bắt nguồn từ cái chết của người vợ Nancy. Benoit không để lại một bức thư tuyệt mệnh nào. Những tình tiết xung quanh cái chết của Benoit vẫn còn là một bí ẩn, khiến nhiều người phải suy nghĩ. Sự kiện ngày 11 tháng 7 năm 1991. Vào ngày này, UFO xuất hiện trên bầu trời Mexico. Sự kiện trên được hàng ngàn người dân chứng kiến. Và thật trùng hợp, UFO được nhìn thấy trong thời gian nhật thực toàn phần. Người dân Mexico City cho biết có một loại đĩa bay kim loại lớn trên bầu trời. Nhiều người ghi hình nó và phát sóng lại trên các phương tiện thông tin đại chúng. Sự trùng hợp giữa nhật thực và việc UFO xuất hiện làm nhiều người tò mò và đặt ra các giả thuyết khác nhau. Một số người cho biết đĩa bay này được dự đoán trong văn bản có tên Reading Codex. Lịch xác định ngày 11 tháng 7 sẽ xảy ra nhật thực và nói thêm rằng nó sẽ mang lại những thay đổi và nâng cao nhận thức vũ trụ của con người. Bài hát chết chóc. Người dân Philippines rất thích hát karaoke và các bài hát là một phần trong nền văn hóa của họ. Đối với hầu hết các quán karaoke, mọi người sử dụng nó để vui chơi giải trí một cách nghiêm túc. Tuy nhiên, đã có nhiều trường hợp người dân Philippines bị sát hại trong khi hát bài My Way do Frank Sinatra. Thể hiện năm 1969, bài hát này là một giai điệu karaoke phổ biến ở Philippines, nói về tâm trạng một người đã sẵn sàng đón chờ cái chết và hồi tưởng lại cuộc đời mình. Ở một số nơi, thuật ngữ video kê cơn thịnh nộ đã được sử dụng để mô tả những trường hợp tử vong. Rom Baliwala, 29 tuổi, đã bị bắn chết bởi một người bảo vệ an ninh khi hát bài này mà không chịu dừng lại. Bài hát được biết đến có thể gây náo loạn và nhiều người từ chối hát nó để tránh rắc rối có thể xảy ra. Ngọn lửa ở Peshtigo và Chicago. Vào ngày 8 tháng 10 năm 1971, miền Trung và Tây nước Mỹ trải qua một cơn bão lửa khổng lồ, đốt cháy diện tích 6.100 km xung quanh Peshtigo và Wisconsin. Sự kiện này là ngọn lửa khủng khiếp nhất trong lịch sử nước Mỹ, giết chết 1.500 đến 2.500 người. Sau khi có đủ năng lượng, ngọn lửa thiêu rụi mọi thứ trên đường đi của nó. Ngọn lửa nóng đến nỗi những bãi biển cát đã chuyển thành thủy tinh, phá hủy 12 ngôi làng riêng biệt trong khu vực. Cũng trong khoảng thời gian này, nằm cách 400 km về phía nam của Peshtigo, thành phố Chicago cũng trải qua một trong những vụ cháy lớn nhất trong lịch sử. Khi nhìn qua sự tàn phá, một số người tự hỏi nguyên nhân gì có thể gây ra đám cháy lớn như vậy. Sự trùng hợp ngẫu nhiên gây sự chú ý của một nhóm các nhà nghiên cứu. Họ đề xuất rằng các vụ cháy xảy ra do nguyên nhân từ thiên thạch có nguồn gốc từ sao chổi Bella. Khí metan trong sao chổi có khả năng dễ bốc cháy, gây ra vụ cháy rừng khi nó va chạm với mặt đất. Cái chết của Ahmad Shah Massoud và sự kiện ngày 11 tháng 9. Ahmad Shah Massoud là một nhà lãnh đạo quân sự tại Afghanistan bị ám sát vào ngày 9 tháng 9 năm 2001. 2 ngày trước sự kiện ngày 11 tháng 9, ông là một nhân vật trung tâm trong cuộc chiến với Liên Xô trong những năm 1980 và trở thành người hùng ở Afghanistan sau chiến tranh. Hai người đàn ông đã đóng giả nhà báo giết chết Massoud trong một vụ đánh bom tự sát. Một sát thủ chết trong vụ nổ, còn lại bị bắn chết khi đang cố gắng chạy trốn khỏi hiện trường. Trước một tháng sự kiện ngày 11 tháng 9 diễn ra, Massoud từng đưa ra một bài phát biểu trước Nghị viện châu Âu cảnh báo về một cuộc tấn công khủng bố lớn tại Mỹ. Bài hát Eleanor Rigby. Eleanor Rigby là bài hát phát hành của nhóm The Beatles vào tháng 8 năm 1966. McCartney đã tham dự một cuộc phỏng vấn về việc ông đã sáng tác lời bài hát như thế nào. Ông nói rằng ban đầu ông đưa ra ý tưởng về người cha của chính mình, nhưng thấy không thích hợp nên ông nhìn vào danh bạ điện thoại và tìm thấy cái tên Mackenzie. Cuối cùng, cái tên người cha của Mackenzie đã được sử dụng trong lời bài hát. McCartney đưa ra cái tên Eleanor từ nữ diễn viên Eleanor Bron và Rigby từ tên một cửa hàng ở Bristol.
Trong những năm 80, một ngôi mộ được phát hiện trong giáo xứ Thánh Pero ở Walton, Anh với cái tên Eleanor Rigby trên nó. Thậm chí tình cờ hơn một vài mét từ ngôi mộ của Eleanor là một bia mộ với cái tên Mackenzie.